Thế bây giờ đã hết sợ hay chưa? Dạ rồi ạ. Hết sợ thì Khánh Vân giới thiệu với các bạn trước đi nào. Dạ chào các đồng chí. Tôi Đỗ Khánh Vân. Ủa hai dạ. Dạ à, đang là diễn viên, sinh ngày 30 tháng 9 năm 1995, quê khoảng thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk ạ. Thế là Đồng chí Hồng Nhân. Đọc thơ ạ. Đồng chí Dương Tiến Toàn, đồng chí cho tôi cảm nhận, đồng chí là đồng chí Khánh Vân cơ nè. Tiếp xúc với đồng chí cũng nhiều nhưng mà ngay buổi tập chiều nay thì thấy là dễ thương. Có xinh không? Có xinh. Tất cả cái thông tin rồi, đồng chí thấy thông tin nào là giá trị nhất đối với đồng chí? Thông tin là đồng chí còn thân ạ. Đấy, Khánh Vân người suy nghĩ nha. Dạ, em đồng ý. Em đồng ý. Em đồng ý. Nhanh quá vậy? Anh đâu có hỏi gì em đâu mà em đồng ý. Hỏi gì đâu. Thì bây giờ Khánh Vân sẽ thể hiện một màn gì đó để cho đơn vị cùng cảm nhận, cùng thưởng thức đi. Rồi để mũi trưởng tặng mặt cười cho. Tặng mặt trừ cười 6 ngày liên tục tiếp theo ạ. À. Em đâu biết hát. Mắt biết đi cũng đâu. Diễn lại phim Mắt Biết đi. À mọi người à, đã xem Mắt Biết chưa ạ? Nhưng mà em ơi, em phải cần có ngạn thì em mới diễn được. Có sẵn rồi bé. Thì có sẵn rồi bé. Thì có sẵn rồi bé. Người ta có tên là Big City. Big City Boy. Big City. Big City Boy. Thì em sẽ diễn lại một đoạn của Trà Long trên đồi sim với chú Ngạn. Ngạn ra rồi. Làm ra vị trí ra. Chỉ cần ngồi im thôi, mọi việc cứ để em. Ngạn ra vị trí đi Ngạn. Nhanh lên đừng để Trà Long chờ lâu. Và hồn tôi từ đó là khúc ca vang trong ngần, làm đôi môi rạng rỡ tình ban đầu, hòa vào cây vương vào nắng và giấc mơ tôi có nàng trong bài ca ta bước thênh thang. Lúc đó em sẽ bảo là chú hát một bài gì nghe đi, sau rồi anh bảo là anh không nhớ. Thế là em bảo là anh đã có hát cho chú nghe nhỏ. Xong rồi sao anh im lặng rồi để lúc đó để em làm cái gì em làm. Kịch bản trong phim là thế. Chú Ngạn nào, chú hát bài gì cho con nghe đi. Hát bài gì bây giờ mà chú không nhớ? Để con hát cho chú nghe nha. Và hôm tôi từ đó là khúc ca vang trong ngần, làm đôi môi rạng rỡ tình ban đầu, hòa vào cây vương vào nắng và thấm như tôi yêu làng trong bài ca ta bước thanh thang.